Chào các bạn, hôm nay bếp nhà cô Mỹ sẽ hướng dẫn cho các bạn làm món bánh bông lan lá dứa dừa tươi. Nào bây giờ cô mời các bạn cùng theo dõi. Nguyên liệu để làm bánh bông lan lá dứa dừa tươi gồm có một trái dừa tươi, một ít lá dứa. Các bạn lấy khoảng một nắm lá rau bồ ngót để tạo màu xanh tự nhiên cho bánh. Bởi vì trong quá trình làm cô không sử dụng màu thực phẩm nha các bạn. 100g bột mì số 8, 100g đường cát, 1/2 muỗng cà phê bột nổi, một chút muối, 5 quả trứng gà và 100g nước cốt dừa. Đầu tiên cô sẽ cắt lá dứa và xay nhuyễn để lấy nước cốt lá dứa nguyên chất nha các bạn. Sau khi cắt nhuyễn lá dứa xong, cô sẽ cho lá dứa và rau bồ ngót vào trong cối xay sinh tố. 100g nước sẽ cho vào xay chung với lại lá dứa và rau bồ ngót để lấy nước nguyên chất. Sau khi lá dứa và lá bồ ngót đã xay xong, cô sẽ vắt ráo và lấy được 100g nước lá dứa nha các bạn. Cô khui hộp nước cốt dừa và cho 100g để làm bánh bông lan lá dứa. Để làm bánh bông lan lá dứa, cô cần 5 quả trứng gà. Và sau đó cô sẽ tách ra lòng đỏ riêng và lòng trắng riêng nha các bạn. Đánh tan lòng đỏ trứng. Cho nước cốt dừa. Nước lá dứa. Bột mì. Bột nổi. Trộn đều hỗn hợp. Sau khi trộn đều hỗn hợp, bước kế tiếp cô sẽ đánh bông lòng trắng trứng với đường và một ít muối. Cô sẽ đánh bông lòng trắng trứng. Và dừng lại ở cái giai đoạn chớp trứng mềm dẻo. Và sau khi đánh bông lòng trắng trứng, cô sẽ trộn lòng trắng trứng vào trong cái hỗn hợp bột, lá dứa, nước cốt dừa và lòng đỏ trứng mà cô đã trộn trước đó.
khi đã trộn hỗn hợp hòa quyện, cô cho bột vào khuôn và đem nướng. Bánh sẽ được nướng ở nhiệt độ 160 độ, khởi động lò trước 10-15 phút cho nhiệt độ ổn định, sau đó đặt bánh vào nướng. Thời gian nướng từ 12 cho đến 15 phút. Sau khi đã làm xong phần bánh bông lan lá dứa, cô sẽ hướng dẫn tiếp cho các bạn làm phần sốt dừa. Sốt dừa ăn kèm với bánh bông lan lá dứa sẽ gồm có nguyên liệu sau: một trái dừa tươi. Các bạn hãy chọn dừa tươi có cơm hơi dày chút xíu để nước dừa ngọt. Một ít lá dứa cắt khúc, 60g đường cát, 15g bột bắp, 100g nước cốt dừa và một ít bột vanilla. Bánh bông lan chín rồi cô mang ra. Dừa tươi sau khi lấy nước, cô sẽ cân 100g để làm nước sốt dừa. Phần cơm dừa cô sẽ dùng phân nửa cắt nhỏ cho vô cối để xay chung với lại 100g nước dừa tươi. Còn lại cô xắt sợi dùng để trang trí và ăn kèm nha các bạn. Cô sẽ xay dừa non với lại 100g nước dừa tươi. Và kế tiếp cô sẽ hướng dẫn cho các bạn nấu sốt dừa. Cho lượng dừa tươi đã xay với nước dừa tươi vô trong nồi. Cho 15g bột bắp vào trong hỗn hợp, 60g đường cát, và 100g nước cốt dừa. Sau khi trộn xong hỗn hợp này hòa quyện, cô sẽ cho vài cọng lá dứa đã cắt khúc và chúng ta sẽ bắt lên trên bếp, khuấy cho hỗn hợp sôi và sánh lại. Khi nhân đã sôi, cô tắt bếp. Và lúc này sẽ cho một ít vanilla bột. Trường hợp hỗn hợp có hơi sánh đặc do lượng dừa nở ra và tạo ra cái độ sánh thêm thì các bạn có thể cho thêm nước dừa tươi để không quá đặc. Cô sẽ cho dừa non sắc sợi vào. Và sau khi hỗn hợp này nguội bớt, chúng ta sẽ gấp lá dứa đem ra. Cuối cùng sau khi bánh nguội, cô sẽ cắt bánh và trang trí kèm với sốt. Các bạn quan sát nhé. Cho một lớp nhân lên trên lớp bánh và tiếp tục cho lớp bánh thứ hai. Các bạn có thể cho bánh này vào trong những cái hộp nhựa trong để thấy được từng lớp trắng, xanh xen kẽ. Trên cùng chúng ta cho một lớp sốt. Gắp một ít dừa non mình trang trí trên mặt nha các bạn. Đây là một loại bánh hương vị rất độc đáo. Khi ăn chúng ta sẽ cảm nhận được độ béo từ nước cốt dừa cộng với lại cơm dừa và đâu đó hòa quyện cùng một ít dừa tươi nguyên chất. Bếp nhà cô Mỹ hy vọng các bạn có thể tự tay làm được những chiếc bánh xinh xắn như thế này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong video kế tiếp.